Anh em nông thôn vùng cao mình thì được cái nó không giàu nhưng mà nó nghèo. Đấy, được cái bày vé không thỉnh soạn nhưng mà sản phẩm lại toàn đồ tươi, toàn đồ xịn, không phải cám kiếc các kiểu gì hết, đúng không? Đấy, mình thì mình không cần biết các bác ở ngoại thành phố, các bác giàu có đến mức độ nào, các bác nói nó văn minh đến mức độ nào thì em không biết. Đấy, chứ còn quê em thì đi ăn đi uống đi ăn cố các kiểu là còn dư giả bao nhiêu ở trong mâm là mình cứ kệ nó để đấy, chủ nhà người ta thích xử lý thế nào thì xử lý.